Chào mừng anh em trở lại với Gear Up. Đã rất lâu rồi mới có dịp đứng nắng để quay video cho anh em xem. Và cũng rất vui là lần này chúng ta có một chiếc xe rất đáng để nói về. Chiếc C250 AMG 2015. Đây với tôi là chiếc Merc cũ có thể nói là tròn trịa nhất vào thời điểm này, cho mức giá loanh quanh khoảng 1 tỷ đồng. Là chiếc Mercedes cũ mà các bạn có đầy đủ tất cả những cái khí chất của thương hiệu xe Đức tại thời điểm hiện tại, với mức giá không quá cao và chưa bị coi là xe cổ. Mặc dù đây không phải là một thương hiệu có giá trị cốt lõi, nhưng nhắc tới chiếc C250 AMG cũ thì chắc chắn đầu tiên các bạn phải nhắc tới giá trị cốt lõi của nó. Đó là khối động cơ M274 211 mã lực 350 Nm mô men xoắn. Khối động cơ này vẫn còn được sử dụng trên chiếc E250 sau này và cả chiếc GLC 250 Formatic nữa. Và tất nhiên là so với một chiếc xe thời xưa đã từng được coi là đối thủ khác cấp, đó là chiếc Toyota Camry 2.5Q, thì động cơ này mạnh hơn vượt trội. Và điểm thứ hai, cái điểm vui vẻ thứ hai mà các bạn có trên mẫu xe này, đó là hệ thống Auxiliary Control ở đây. Nó mang tới cho các bạn những cái cá tính rất khác nhau. Cùng trên một chiếc C-Class nhưng các bạn có sự ủ dột của Eco, có sự mượt mà, dễ chịu của Comfort và có cái sự giật đùng đùng của chế độ Sport Plus nữa. Và quay trở lại với phần động cơ thì rõ ràng là sau khoảng 6 năm lăn bánh, xe của anh bạn tôi là khoảng 8 vạn rồi, thì thực sự là nó chưa có gì để bàn cả. Khối động cơ này nó vẫn quá mượt mà, lên tua cực kỳ nhanh, sự rung động gần như không để lọt vào cabin. Các bạn sẽ có một cái trạng thái mà tôi nói rằng đôi khi chúng ta tưởng tượng ra cái tiếng động cơ ấy như nó từ cái xe khác vọng vào. Tất nhiên là các bạn đang nghe thấy một cái phần tiếng vô độ nữa nên có vẻ nó hơi ồn ào. Chứ thực tế thì tắt cái phần vô độ này đi, chúng ta sẽ chỉ nghe thấy cái tiếng riu riu rất nhỏ thôi. Không có gì đáng để phải bàn thán cả. Và một điểm rất thú vị ở đây là khối động cơ M274 này thực ra nó nổ bình thường khá là to. Thậm chí các bạn nổ máy từ trạng thái nguội, cold start, thì sẽ nghe thấy cái tiếng lạch cạch như là máy dầu cơ. Và nếu các bạn có đạp cao tua lên ấy, thì người bên ngoài sẽ nghe thấy tiếng máy rất là lớn. Người ta sẽ khá là hoảng sợ khi nghe thấy tiếng cao tua đấy. Nhưng ở trong xe thì nó lại cách ly hoàn toàn. Đấy chính là cái sự xa xỉ của một chiếc xe sang. Nói tới sự xa xỉ của mẫu C-Class này thì tôi muốn đề cập tới những con số. Đây là một chiếc xe mà có thể nói là hiếm hoi, mà các bạn dễ gặp ở ngoài đường, chạy lên 120 km/h rồi, tăng tốc với nó vẫn quá là nhàn nhã. Và con số ở trên đồng hồ tốc độ nó sinh ra ấy, không phải là để xem cho vui đâu. Thực sự là các bạn có thể đạt được tốc độ cỡ gần 240 trên chiếc xe này. Bên cạnh đó thì các bạn sẽ có những cái hiệu năng thông thường mà nó rất là sung sướng. Tức là khi mà các bạn đi nhanh, phanh lại và muốn tăng tốc thì xe sẽ thậm chí ở chế độ Comfort sẽ không cần phải về số nhiều, nó vẫn giữ những cấp số rất cao thôi. Và vẩy chân nhẹ là xe lại lướt đi rồi. Mọi chuyện diễn ra quá đơn giản. Vận tốc 780 các bạn tăng tốc sẽ không bao giờ phải sử dụng nhiều lực ở cổ chân cả. Mớm chạm là xe đi. Một chiếc xe Hero Car của dòng C-Class cách đây đã tới 6 năm rồi, nhưng những cái giá trị vượt trội của khối động cơ thì các bạn vẫn còn ghi nhận được rất rõ ràng ở thời điểm năm 2021. Tiếp tục nhắc tới cái sự xa xỉ của chiếc xe này thì đây cũng là một mẫu xe mà cho phép chúng ta có trạng thái bị ấn lưng vào ghế trong một quãng thời gian rất dài mà các bạn không cảm thấy xót xe. Ví dụ như thế này. Và người ta cũng sẽ bỏ tiền ra để mua nỗi khổ khi chạy chiếc C250 AMG nữa. Một chiếc xe thông thường thì tôi thấy những anh em mà đang chạy xe bình dân mà tiếp cận xe sang, các bạn cũng thường nghĩ tới cái chuyện là xe sang nó phải êm ái, nó phải dễ chịu lắm. Nhưng mà thực ra chiếc C250 này, đại bộ phận tình huống là nó sóc. Hãy nhìn ngay vào những gì mà các bạn thấy ở phần ngoại hình đã. Một bộ lốp rất mỏng, một cái tạo hình thể thao rất thấp dưới mặt đường. Và các bạn ngó vào trong gầm ấy các bạn sẽ thấy ngay thôi, cái hành trình của giảm sóc nó quá ngắn để có thể dập tắt những dao động theo một cái cách mượt mà êm ái. Tôi không nói rằng treo của chiếc C250 kém. Thực ra C250 nó mang lại cho tôi một cái cảm giác treo cực kỳ tốt, nhưng các bạn phải xác nhận rằng tốt với hành trình ngắn. Để nói là phù hợp nhất sở hữu chiếc xe này thì tôi cho rằng các bạn phải là thanh niên, thích chạy kiểu ngổ ngáo một chút, hoặc là người già nóng tính, có vợ con rồi nhưng biết cách chạy điềm tĩnh thì nó sẽ ok. Còn lại thì chúng ta sẽ phải chấp nhận thôi. Tôi vẫn thường nói rằng có những giới hạn về mặt vật lý mà sẽ khó có thể vượt qua được. Một chiếc xe có hệ thống treo rất tốt, nó giữ cho chúng ta có những cái pha vào cua rất cân bằng, dễ chịu
và đâu đó trên internet thì các bạn có thể gặp một video mà tôi chạy chiếc xe này trên đường Ba Vì. Đường đèo Ba Vì rất là gắt, có thể phá được cả giới hạn của cân bằng điện tử rồi, nhưng mà nó vẫn không thể nào đáp ứng được cả hai chiều. Để tìm tới với sự êm ái thì các bạn sẽ phải tìm tới với những cái level xe khác cơ, có thể phải lên tới S-Class và ổn nữa. Chiếc C-Class này nếu các bạn chuyển từ xe bình dân qua trên những mặt đường thông thường thì đương nhiên là cách âm của nó rất tốt rồi. Còn nếu các bạn đi vào những khu vực mà đường xấu, ví dụ như đường bằng bê tông hay sỏi đá nhiều, thì các bạn sẽ đặt ra một câu hỏi là xe sang đắt tiền mà sao nó ổn thế nhỉ? Đúng thế, nó rất ổn. Lại là một lần nữa, những giới hạn về mặt vật lý. Các bạn sẽ thấy bộ lốp rất mỏng, cái phần lốp rất gần hốc, và chúng ta thực ra ngồi rất sát mặt đường. Những thứ đó không thể nào mà chống chọi được với những cái điều kiện quá khắc nghiệt được. Nhưng cái đẳng cấp mà các bạn sẽ nhận ra đó là người ta đã bố trí những cái vật liệu cách âm rất là tinh tế khéo léo để tiếng ồn nó vọng vào trong xe nó không quá thô ráp xù xì. Các bạn sẽ không có cái cảm giác mà anh em hay mô tả là ngồi máy bay hay là ngồi máy cày gì đấy, mà nó là tiếng ồn chúng ta ghi nhận được nhưng nó sẽ dễ chịu thôi. Còn sự đẳng cấp vượt trội của chiếc C-Class so với những chiếc xe bình dân thì tất nhiên là khoảng cách âm, tiếng gió xung quanh rồi. Các bạn hầu như ít nghe thấy tiếng gió trước mặt, hai bên, thậm chí là trên đầu nữa. Mặc dù thì kính trên đầu cũng rất là mỏng thôi. Với chiếc C250 AMG thì quan điểm của tôi cho rằng nó sẽ hơi bị thiếu một chút ở phần vô lăng. Ở đây các bạn sẽ có một chiếc xe, tất nhiên là cảm giác lái của nó cực kỳ tốt so với xe phổ thông thông thường rồi, nhưng tôi thì lại so sánh nó với chiếc 3 Series cùng thời cơ. 3 Series cùng thời thì các bạn sẽ có một cái trải nghiệm vô lăng mà phải nói rằng nó rất trọn vẹn cho một cảm xúc thể thao. Còn chiếc C250 AMG vô lăng D-Cut, vô lăng này hồi xưa gọi là vô lăng AMG đây, nhưng mà nó vẫn có lẽ rằng phù hợp hơn với cái phong cách nhẹ nhàng thanh cảnh. Mặc dù vô lăng này các bạn sẽ cảm nhận được cả mức độ khác biệt của nó thông qua Agility Control ở đây nữa. Tôi thì đã chuyển chạy đủ các chế độ rồi, nhưng nó vẫn chưa bao giờ mang tới cho tôi một mức độ phản hồi đủ sắc bén như phong cách của 3 Series. Đó là điểm đáng tiếc. Chỉ là điểm đáng tiếc với 3 Series thôi nha. Còn đương nhiên là các bạn không thể nào chê được. Ngay cả một chiếc xe đã cũ như chiếc xe của anh bạn tôi, các bạn cầm lái nó vẫn rất thích sự điều tiết và truyền mệnh lệnh xuống mặt đường rất sắc nét. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục dành thời gian để nói về việc tại sao chiếc C250 AMG lại là chiếc mẹc cũ tròn trịa nhất ở thời điểm hiện tại. Các bạn có thể quay trở lại vào những năm 2014, 2015 khi mà Mercedes-Benz họ có một sự chuyển dịch rất mạnh từ những cái thiết kế đậm chất cổ điển, vuông vức trở thành một cái thương hiệu xe với những cái mẫu xe mà nó mềm mại, thời trang hơn. Và rõ ràng là cái động lượng này của họ sẽ còn tiếp tục được duy trì trong một quãng thời gian dài. Nên sở hữu chiếc C250 vào lúc này các bạn sẽ còn lâu mới có một chiếc xe cổ. Và điểm thứ hai là các bạn có một chiếc xe đầu bảng của C-Class thời gian đó, và tất nhiên là những cái đường nét đặc biệt của nó vẫn còn rất nổi bật. Nói tại thời điểm năm 2021, các bạn sẽ thấy ngay cái phong cách body kit AMG rồi bộ lưới tản nhiệt với những nan lớn. Đương nhiên là ở đây thì anh bạn của tôi đã độ rồi. Bước sang bên hông các bạn sẽ thấy ngay bộ la răng 18 inch 5 chấu rất đẹp mắt. Bên trong thì đĩa phanh đục lỗ, kẹp phanh Mercedes-Benz rồi cả Oppo thể thao phía sau nữa. Tất cả những chi tiết này nó vẫn khiến cho các bạn trở thành một con người nổi bật và nó vẫn rất đẹp mắt. Và tất nhiên là với vai trò một chiếc Hero Car thời đó thì rõ ràng chiếc C250 AMG sẽ có thêm những cái chi tiết mà nó rất dư thừa. Ví dụ như các bạn sẽ có bộ Air Balance bên trong, loa Burmester, rồi thậm chí cái bậc có chữ Mercedes phát sáng nữa. Và nếu các bạn vẫn chưa cảm thấy thuyết phục thì chiếc C-Class thời đó nó có trục cơ sở dài hơn những chiếc đồng hạng như là A4 hay 3 Series tới 30mm. Và mẫu xe này cũng có một đặc điểm thiết kế rất sang chảnh mà các bạn sẽ nhận ra nó ngay lập tức. Đó là khoảng cách từ trục A tới trục trước nó rất dài so với chiều dài tổng thể của xe. Và điểm cuối cùng đó là so sánh ngay với chiếc W204 trước đó thôi thì mẫu xe này nó dài tổng thể hơn tới 100mm. Và người ta lại cũng có một câu hỏi, đó là liệu có nên chuyển từ chiếc C250 AMG này sang chiếc C300 AMG ra đời sau một năm không? Đầu tiên là về phần động cơ, các bạn sẽ vẫn có máy M274 với công suất được tăng lên một chút xíu. Còn sự đánh đổi mà rất nhiều người sẽ lại thích chiếc C250 này hơn, đó là C300 AMG thì sử dụng hệ thống treo khí nén, trong khi C250 thì không. Một đặc điểm rất là Việt Nam. Những chi tiết khác thì rõ ràng là chiếc C250 AMG nó vẫn thể hiện vị trí một chiếc xe dẫn đầu của phân khúc cỡ nhỏ. Các bạn sẽ vẫn có những thứ rất dư thừa. Ví dụ như phần đệm ghế ở đây chỉnh được cả độ dài của phần đỡ đùi, rồi Air Balance,
rồi loa Burmester. Và cũng nhân chi tiết này thì ở trên TikTok của tôi cũng đã có một video thử nghiệm bộ loa này, các bạn có thể lên để xem. Về những cái chi tiết mà tôi cho rằng chúng ta sẽ phải đánh đổi nhiều, đó là phần màn hình giải trí ở đây nó không phải là cảm ứng và các bạn sẽ không có Apple CarPlay. Một chi tiết rất đáng tiếc nói ở thời điểm năm 2021. Và cuối cùng thì cũng là một phần rất cá nhân thôi, tôi rất thích sử dụng HUD nên chiếc C250 AMG này sẽ bị thiếu vắng chi tiết đó. Có thể các bạn chưa biết thì nguyên lý đánh đổi là thứ mà các bạn sẽ buộc phải chấp nhận khi mua xe hơi ở Việt Nam. Xem nào, ở tầm giá chưa tới 3 tỷ đồng. Còn 1 tỷ đồng Mercedes-Benz sang xịn mịn chạy sướng thì tất nhiên sự chấp nhận ở đây đó là quỹ thời gian và tài chính phải tăng lên. Với một chiếc Mercedes-Benz chạy khoảng 8 vạn như mẫu xe của anh bạn tôi thì tất nhiên là giá trị cốt lõi của nó sẽ vẫn còn nguyên, các bạn sẽ chưa phải lo lắng gì nhiều lắm đâu. Nhưng thực sự là việc dành nhiều thời gian và tài chính hơn để chăm sóc một chiếc xe cũ sẽ là điều mà những anh em mua xe lần đầu sẽ chưa thấy quen lắm. Và cuối cùng là nếu các bạn cảm thấy chưa biết là liệu mình có thực sự nên bỏ 1 tỷ đồng để mua chiếc C250 AMG cũ hay không, thì chúng tôi cũng có một group ở trên Facebook tên là Gear Up. Ở đây chúng ta nói về xe là nơi mà chúng ta có thể trao đổi những cái câu chuyện nó dài hơn những comment ở trên YouTube. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và hẹn gặp lại ở một video khác của Gear Up.